xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng Vlog và mình là Văn Hóng Lazada. Hôm nay thì mình có một chiếc máy massage ở trên Shopee, đó là một chiếc máy massage bụng, đó là Vibro Action. Rồi ngày hôm nay chúng ta cùng mở hộp và review đánh giá về cái chiếc máy massage này xem nó như thế nào nhé. Rồi, đây là thông tin về cái đơn hàng mình mua, vẫn là cái lô 300k đây anh em. Chưa có video mở hộp rồi. Hôm nay chúng ta cùng review chiếc máy đây. Nó là chiếc máy đánh mỡ bụng giảm eo Massage Vibration 165.000. Đợt mình mua là 165.000, nhưng mà cái đợt này thì bán thế nào? Trên Shopee nó đang bán là 179.000. Mà bây giờ cũng hết rồi anh em ạ, không còn sản phẩm này nữa rồi. Hay quá, nói chung mình mua được sản phẩm này. Nói chung là hết hàng thì lô sau lại nhập về mà. Một chút thông tin về cái sản phẩm này thì đây là máy massage bụng. Sản phẩm gồm có, tí nữa mình một hộp luôn cho anh em xem. Đây là cái máy giúp giảm vòng 2, tức là vòng bụng. Hàng chính hãng được gia công tại Trung Quốc và xuất khẩu đi châu Âu. Người tàng hình châu Âu này. Cơ chế này, sử dụng trực tiếp điện qua biến áp adapter. Mình có thể sử dụng điện vào là 100 đến 200V, đầu ra sẽ là 100V xoay chiều, một chiều. Máy này thì đến trọng lượng là 1 cân các anh em, khá là nặng. Công dụng của máy này thì đây, anh em công dụng dài chưa? Rồi, mình sẽ tóm tắt một chút công dụng về cái sản phẩm này. Thì cái này dùng được cho cả nam cả nữ. Nam thì giảm cái mỡ bụng do bụng bia, còn nữ thì giảm một cái mỡ bụng là do ngồi nhiều, sổ bụng. Các chị em sau khi sinh xong thì bị sổ bụng khá nhiều đây. Ngoài ra thì mình có thể tập ở các cái vùng khác như là vùng mông này, vùng hông, vùng đùi rất nhiều. Làm thẳng bụng này, eo thon, đấy, làm cả hông này, bụng các kiểu rất nhiều. Và chỉ cần sử dụng chiếc máy này 20 phút mỗi ngày thì chúng ta sẽ có những hiệu quả rất nhiều. Đấy, rất nhiều. Đấy là một chút thông tin về cái thôi. Giờ mình sẽ review chi tiết về cái sản phẩm này. Vibro Action đây, hộp ngoài của nó đây anh ạ. Sản phẩm Trung Quốc xuất đi châu Âu. Cái này thì mấy năm trước thì là một cái sản phẩm rất là hot, tầm chục năm trước. Còn bây giờ thì giá nó đã rẻ rất là nhiều rồi. Xưa mình thấy nó phải tầm triệu cái bộ này sao. Bây giờ chúng còn gần 200.000. Đây, sản xuất tại Made in China nhưng mà được xuất sang tận Tây Ban Nha anh em, Barcelona, Spain đây này. Đó. Đây là hộp bên ngoài của nó, nhìn khá đẹp. Bên trong thì chúng ta xem nào. Bên trong cái sản phẩm này chúng ta sẽ có là đây, khá nhiều phụ kiện nha anh em. Chúng ta sẽ có 3 cái phụ kiện chính, đó sẽ là đi kèm. Chúng ta sẽ có một cái thước dây, một cái thước dây bằng chất liệu cao su sao, dài 1,5 mét. Cái thước dây để chúng ta đo, chúng ta test xem là cái vòng bụng, vòng eo, vòng hông, đùi của chúng ta nó tăng giảm như nào. Cái này đi kèm rồi. Và cái này thì nó sẽ sử dụng điện là anh em cắm trực tiếp vào điện là 220 nhá. Đây, cái adapter này thì cắm có thể dùng được cả điện 110, 240. Và ra của nó sẽ là 12V 1A. Đây, cái sợi dây của nó đi kèm đây. Đó. Chi tiết thì thân máy đây, chúng ta sẽ có một thân máy như này. Đây, nó giống như là cái đai của các mấy ông võ sĩ boxing ấy, nó sẽ làm cái đai ở bụng như này. Còn nhãn hiệu của hãng đây, nó là Vibro Action. Đó. Đây, sẽ có cái miếng mút này thì chúng ta có thể kẹp vào đây nha. Đó. Cái này như kẹp được rồi. Thường nghe sẽ phải kẹp để sao cho nó hiện cái logo đằng trước này. Chúng ta sẽ kẹp ở này nhé. Đó, kẹp ở này. Nó là Vibro Action. Và đi kèm chúng ta sẽ có một cái điều khiển. Bộ điều khiển đây. Bộ điều khiển này chúng ta sẽ có là on off, các mốt của nó, tăng giảm, mạnh, yếu. Như vậy có 4 nút anh em. Đó, 4 nút. Nhìn cũng giống với cái máy nhà mình đang dùng phết. Đó. Còn lên mặt trước đây, mình sẽ bung vô cho anh em xem bên trong của nó có những cái gì nhá. Đây, nó sẽ có một cái khóa như này. Còn đây là cái dây này thì anh em phải cắm điện vào. Đây đơn giản rồi, nó chỉ cần găm nguồn điện vào đây. Đó. Bên trong này chúng ta sẽ có cái gì? Đây,
anh em sẽ thấy rằng có một cái cục motor rung ở đây. Đó, nó chỉ có một cái bộ phận này làm rung thôi, còn quanh cái này thì là cái phần đệm, chả có gì. Có mỗi cái phần chi tiết máy của nó là từ cái dây điện nối vào đây, có cái bộ motor ở đây. Và mình cũng có thể như là tháo được cái này ra này, cái này. Như vậy người ta để mình có thể tháo hẳn cái máy này ra để có thể vệ sinh được ấy. Đây, cái phần lõi motor của nó đây, hoàn toàn anh em có thể tháo rời được ra nhá, để mình có thể giặt cái này nếu mà bác nào bụng nhiều mỡ cái thứ ấy. Đây, sử dụng một con motor này. Đó, hoàn toàn motor rung thôi. Bên trong có hai cái lõi này, mình cũng không biết hai cái lõi gì đây, hai cái trục sắt ra nhỉ. Nhưng bên trong này nó chỉ có mỗi con motor này thôi. Đó. Ok, đơn giản quá anh em. Xong anh em lại lắp vào đây, mình có thể vệ sinh các kiểu chủ động, cũng dễ dàng tháo lắp để vệ sinh đó. Thế rồi, bên trong của nó rất đơn giản luôn, không có một cái gì cả. Rồi, bây giờ mình sẽ cắm điện thử nhá, cho anh em xem là nó như thế nào. Ở đây mình sẽ có một ổ điện đây, chúng ta trải nghiệm thử xem nào, sẽ test cho anh em xem nó dùng như nào. Đây, chúng ta sẽ cắm cái nguồn điện của nó vào đây. Đấy, nó sẽ kêu tít tít này anh em. Đây, mình sẽ ấn on off ở đây. On off này, mode này. Rồi, đây là chế độ manual này. Tăng giảm này, mấy cây tăng lên này. Ọp này, khủng khiếp quá. Rồi, đó là một chút về thử điện. Bây giờ mình sẽ đeo thử vào người. Rồi, bây giờ mình sẽ dùng thử cái máy này ở vùng bụng này. Đây, máy vibration. Anh em chỉ cần lắp vào đây thôi. Đó, quấn vào đây. Đây, mặt này vào đây. Đấy, quấn vào hai ông này. Đó, dễ dàng. Găm nguồn điện vào đây. Để chúng ta sẽ không phải huy lỏng như các bạn, để chúng nó chặt chặt chút. Đây mình có thể điều chỉnh nhé, cao cũng nhỏ. Rồi, giờ chúng ta sẽ ấn cái điều khiển này. Đó, chị em này. Rồi, ấn điều khiển nó rồi. Rồi, giờ mình sẽ ấn nốt nhá. Sướng lắm anh ạ. Mình đang để chế độ là auto này. Chuyển về menu thì chúng ta có thể tăng giảm bằng tay được. Mình rất nhẹ này. Mình rất nhẹ. Muốn tăng độ phê thì chúng ta sẽ ấn cái này, cho phê tối đa thế nào. Bây giờ chúng ta chỉ đánh cái phần, bây giờ chúng ta cái phần trên này là cái phần dạ dày, anh em chỉ đánh cái phần mỡ bụng là phần bắt đầu dưới hông này. Đó. Nếu để auto thì nó sẽ dựa vào nó ấy ở gì cả. Xinh lắm. Rồi mình sẽ thử dùng cái free portion này, chúng ta đánh thử cái vùng vai gáy nhá. Đấy, anh em có thể quấn lại cũng được. Mình sẽ đánh ở vùng lưng ấy. Đó, em sẽ là massage vùng lưng. Đó, đeo như kiểu đeo chéo này. Đó, vẫn chiến được nha. Đấy, mình có thể massage vai. Khá là thích luôn. Đó, massage vai thì mình mới có thể đeo cổ được hay. Đây, có được cổ. Cái này có được cổ nhưng không chặt lắm nhỉ.
Đây, để cổ thử nhá. Vậy có quấn cổ không? Đó. Dễ chịu. Cái auto thì nó sẽ tự động tăng giảm nhé. Rồi nó sẽ dây các bạn, nó sẽ từ từ. Số lúc nó sẽ bể đó. Đó. Rồi nó sẽ rất là nhẹ nhàng. Rồi nó sẽ mạnh dần lên. Hoàn toàn mình có thể lắp ở đùi như này. Đó. Rồi, chị nào em đùi to muốn làm giảm đùi mình có thể lắp vào đùi được nhé. Như vậy là có cổ, bụng, đó là đùi này. Đây là auto nhá. Đó. Sướng lắm. Nó sẽ đó. Mình bắt sát tay cũng được. Phê lắm, phê như con TT luôn. Rồi, như vậy ngày hôm nay thì mình vừa review một hộp như là giới thiệu về chiếc máy massage bụng Vibration đến từ Shopee. Đây là một cái sản phẩm nghĩ rằng rất là phù hợp với rất nhiều đối tượng như là người già này, và phụ nữ này, và anh em mà tập gym thì đây là một công cụ cũng rất là cần thiết để có thể làm giúp giảm các cái phần mỡ và tăng phần cơ ở trên cơ thể. Một cái sản phẩm vừa có thể là quà tặng này dành cho những người bạn thân yêu của gia đình. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa các bạn nhớ like, subscribe kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những cái trải nghiệm các sản phẩm khác nhé.